Anh ơi, vào đây em muốn nói chuyện này. Có chuyện gì thì em nói đi. Thế mẹ nghe thấy hết rồi à anh? Giờ mẹ biết rồi đấy. Biết càng tốt. Liệu bà có bảo vệ được ước mơ của cháu không? Bà đi có một lát mà sao mặt bà buồn thế? Mà có chuyện gì à? Không, là mắt mình đau thế này. Chị bà mang bánh sang biếu bác cho cháu nhá.
Sao mắt mình lại đau thế này? Không biết là có bị làm sao không? Ba dậy rồi à? Bà vừa dậy xong nhưng mà chả hiểu nào mắt bà đau quá. Ôi, mắt bà đỏ lắm bà ạ. Thôi để cháu đưa bà đi khám nhá. Thôi, bà chắc là chỉ bị bụi thôi. Bụi ấy bà? Ừ. Thế để cháu đi mua thuốc cho bà. Mua thuốc cho bà hả? Vâng. Ừ. Mua nhỏ cho đỡ đau bà. Ừ. Đỏ quá. Bà ơi, thế để cháu đi mua thuốc luôn cho bà nhá. Bà ở nhà đánh răng rửa mặt đi nhá. Ê, cháu đi luôn. Chị này thuốc gì ạ? Em muốn mua thuốc nhỏ mắt đi. Của chị hay của ai ạ? Em mua cho bà. Bà bị thế nào ạ chị? Bà bị đỏ mắt với cả khó chịu ở mắt. Chị ơi, hai cái loại này về chị nhỏ cho bà, một loại buổi sáng và buổi chiều chị nhé. Cái thứ bao nhiêu tiền ạ? Của chị 80.000. 30.000 là chị ơi. Cảm ơn rất là chị. Bà ơi, bà đi vào nhà cháu giỏ bắt cho bà nhé. Thì bà nằm đây cháu nhỏ thuốc cho bà. Thôi, bà tự nhỏ. Bà tự nhỏ á? Vâng, thế bà tự nhỏ cho chủ động nhá. Cái này cháu mua hai loại. Một loại là thuốc, một loại là dưỡng. Vâng, bà nhỏ thuốc trước nhá. Bà nhỏ được không? Bà tự nhỏ được. Vâng. Mỗi bên một giọt thôi bà ạ. Này cháu cắt đi. Bà nhỏ cái này nữa. Có dễ chịu hơn không bà? Được, có dễ chịu đấy. Giỏ thuốc và dễ chịu tí. Vâng. Chắc là từ giờ chiều đỡ hơn bà. Ơi, cháu mua bánh đây rồi, bà cháu mình dậy ăn sáng nhá. Hả? Đi bà, ra ngoài bà ngồi cho mắt. Bà ơi, bà ăn đi. Cháu ăn đi. Bà ơi, cháu hôm nay là thấy người khỏe hơn rồi. Cháu đang bảo làm ít bánh chuối mang ra chợ bán. Thế cháu lại làm việc luôn à? Vâng, cháu định làm bánh ở nhà thôi mà bà. Có phải trèo đèo lội suối gì đâu. Làm bánh thì cũng phải đứng lâu ngồi lâu.
Vâng. Đừng có thấy khỏe hơn mà lại quên lời bác sĩ dặn. Cháu làm ít thôi bà ạ. Hai bà cháu mình cùng làm, vừa làm vừa nghỉ. Cháu đừng thấy khỏe hơn mà quên lời bác sĩ dặn. Cháu nhớ mà bà. Chuối này ngọt quá, chuối rừng ngọt quá. Cô ăn chuối à? Ông chuối ngọt lắm. Lu ngoan, để bà chặt chuối để chị Bích về làm bánh nha. Chuối này còn xanh để dành cho chín để lần sau ăn. Đâu rồi? Cháu về rồi. Cháu về làm bánh rồi. Bà cắt chuối ra rồi à? Bà cắt chuối rồi. Đồ làm bánh đây bà. Thế cái này cháu mua à? Không, đồ làm bánh này cháu mượn bà ạ. Vâng, cháu chỉ mua bột thôi. Bây giờ chuối này nãy bà ăn thử ngọt lắm cháu ạ. Thế à bà? Nó chín cây ấy. Chín cây. Lại chuối rừng nữa. Vâng. Hạt gì đấy cháu? Hạt vừng đen đấy bà. Cho vào cho thơm.
Trong nước còn mới thấy thơm bành. Rồi thôi. Thế là nắng đấy. Và hôm nay nắng to rồi bà nhỉ? Đang xuống ở tệ mưa. Bà ơi, bà sang đây hộ cháu bóc chuối nhá. Đây bà đưa cho.
Ra cả hũ trắng nhé. Bà ơi, làm như bánh này kỳ công lắm bà ạ. Cái bánh này bà chưa được ăn bao giờ. Vâng, ngon nhưng mà lâu. Lửa nhỏ thôi cháu ạ. Không có hề cháy bánh đấy. Vâng ạ. Bà ơi, bánh này phải nhúng 2 lần bột mới giòn ngon được bà. À thế à? Vâng. Cũng cầu kỳ thế đấy nhỉ? Vâng. Đợt trước ở trên thành phố cháu cũng hay được ăn bánh này bà. Về đây không thấy có thì cháu nghĩ ra làm bán. Vâng. Làm phải sạch sẽ ăn mới ngon bà ạ. Thế là trẻ con quanh làng thích lắm đấy bà. Biết ơi, Dạ. bà ép này được chưa? Được bà ạ. Bà ơi, bà lấy hộ cháu cái khay để cho cái này đầy rồi bà. Bà đi lấy khay nhá. Vâng. Bà ơi, tưởng ít bột mà được nhiều bà nhỉ? Kiểu tha hồ mà bán nhỉ? Vâng. Nào giờ sao khoảng trứng này là được thế này rồi, thế mấy rồi chưa? Bây giờ hết bột rồi đấy nhá.
Vâng, nốt cái này bà. Để bà đi rửa chậm nhá. Vâng. Rồi bà đưa cháu. Này, bà bảo này nghe cho bà đi không người ta quét cái bột làm. Rắn không người ta đi gọi chậu. Vâng. Bà đi rửa chậu nhá. Vâng. Bà ơi, một túi bột mà được nhiều lắm bà. Được bao nhiêu cái? Chắc được khoảng hơn 30 cái bà ạ. Rất là nhiều. Bà cháu mình đóng túi nhá. Bà banh túi cho cháu. Đóng 2 cái một túi cho cháu ạ. Vâng ạ. Được không bà? Được. Nói miệng ngoài cháu đi. Đây này. Đập mở hộ cháu. Bích ơi, Dạ. cháu để dành 2 cái để bà mang cho bác Ngọc nhá. Vâng, vâng. Ok bà. Bà ơi, thế bà lấy cho bác Ngọc cái nào thì tí bà lấy nhá. Bây giờ cháu cứ đóng túi đã nhá. Vâng. Lốt túi này là xong rồi bà, chuẩn bị đi chợ thôi. Bà ơi, nhà bác Ngọc cũng ở gần đây rồi ấy, thì bà mang bánh sang biếu bác giúp cháu nhá. Thôi để đi bán về xong cho cũng được. Để đến chiều bánh nguội mất bà ạ. Hôm trước lúc bà ở nhà bác sang hộ bà dọn dẹp, rồi là lúc cháu ốm bác đi gọi bác sĩ cháu còn chưa cảm ơn được. Bà đi một lát rồi về chợ với cháu nhá. Bà ơi, bà cầm cho bác nhé. Bà đi đi. Bà đi cẩn thận nhá. Cháu cứ đi bán đi nha. Vâng ạ. Bà đi rồi bà quay lại ngay. Vâng. Anh ơi, vào đây em muốn nói chuyện này. Có việc gì đấy anh còn đang phải làm. Thì lại là mảnh đất mẹ anh đang ở đấy. Chuyện hôm trước đã nói rồi, sao hôm nay lại còn phải nhắc. Vì anh cứ tránh né mãi,
Mẹ ở đấy thì có ảnh hưởng gì đến vợ chồng mình đâu. Bây giờ thì chưa, nhưng anh thử nghĩ vài năm nữa xem. Anh vào đây em nói chuyện tí. Có chuyện gì thì em nói đi. Thì bây giờ anh để cho cái Bích nó sửa nhà, trồng cây, làm vườn. Sau này thì anh có đuổi nó đi được không? Tại sao lại phải đuổi? Vì đất đấy là của chung. Sau này còn phải chia cho các con. Hai bà cháu nó cũng là người trong gia đình mà. Em có nói hai bà cháu là người ngoài đâu. Nhưng mà thương là một chuyện, đất đai là một chuyện. Bây giờ em muốn anh phải làm thế nào? Anh cũng phải nói rõ với hai bà cháu cái Bích. Đấy, chỗ đất đấy là chỗ ở tạm. Có sau này đuổi nó đi thì nó lại bảo mình không nói trước. Mẹ vừa bị đuổi khỏi căn nhà này, hai bà cháu mới vào tu sửa được một tí, thì bây giờ em lại muốn tranh cướp cái nhà đấy, thì hai bà cháu nó sẽ sống thế nào, ở đâu bây giờ? Anh thì lúc nào cũng nghĩ cho mẹ. Có bao giờ anh có nghĩ cho em và các con không? Nhưng anh vẫn lo cho gia đình mà. Nếu anh thật sự lo cho gia đình thì anh phải tính lâu dài. Con mình rồi cũng lớn, cũng phải dựng nhà, thì đất ở đâu ra? Mảnh đất đấy nó vừa nhỏ, lại còn ở xa, con mình chưa chắc nó đã muốn ở. Chưa chắc không có nghĩa là phải bỏ luôn. Của mình thì cố gắng mà giữ lấy. Em nói nhẹ nhàng là giữ, thế nhưng tóm lại là vẫn muốn bà và cái Bích rời đi. Anh chưa hề bảo anh là đuổi luôn, nhưng mà anh nói trước để cho mẹ với cái Bích để biết đường mà tính. Ngoài cái mảnh đất ấy ra mẹ mới Bích còn đi đâu được. Cái Bích nó còn trẻ, nó có chân có tay, nó có thể đi làm mọi chỗ được, hoặc là nó về sống với họ hàng. Bán gì đấy em ơi? Em bán bánh chị ạ. Có bánh đi. 10.000 một túi ạ. Một túi à chị? Bánh ngon không em? Ngon lắm chị ạ, em làm sạch sẽ lắm, chị yên tâm. Ngon, lần sau chị cần ủng hộ. Vâng ạ. Em cảm ơn. Chị về đây. Vâng ạ. Cái Bích nó bỏ việc ở thành phố để nó về nó chăm mẹ, mà bây giờ em lại bảo như thế. Em cũng biết thế, nhưng mà không để cho nó ở mãi đấy được. Nhưng cái Bích nó là cháu cơ mà, anh không thể đuổi nó đi được. Nếu mà là mẹ em thì em có dám đứng trước mặt mẹ nói những câu nói đấy không? Nhưng mà hoàn cảnh khác nhau, mẹ em khác. Anh hiểu, em lo cho các con, nhưng em cũng đừng bắt anh chọn mẹ và gia đình. Chính vì anh không chịu chọn nên sau này mọi chuyện mới rắc rối. Mọi chuyện để sau hãy nói. Anh lúc nào cũng để sau, đến lúc xảy ra chuyện thì ai chịu? Thôi em muốn làm gì thì làm. Cái gì đấy anh? Mẹ vừa đến. Thế mẹ nghe thấy hết rồi à anh? Giờ em nghĩ sao? Em vừa muốn anh nói cho mẹ biết, giờ mẹ biết rồi đấy. Thôi mẹ biết càng tốt. Bán gì đây cháu? Bánh chuối cô ạ. Cô mua đi. 10.000 cô ạ. Một túi à cô? Con cảm ơn nhé. Đó thì bán bánh gì đây hả? Bánh chuối đấy con không? Đó, trên 2 túi ạ. 2 túi ạ. Hai cuộn đấy chứ. Em bán bánh chuối chị ạ.
chị túi này em nhé. Vâng ạ. 10.000 chị ạ. Ok. Gửi em cảm ơn. Có bánh đi chị. Bánh gì đấy em? Bánh chuối chị ạ. Em bán 10.000 một túi. Một túi. Một túi à chị? Em cảm ơn ạ. Em bán bánh gì đấy? Em bán bánh chuối ạ. Bao nhiêu tiền một túi em? Em bán 10.000 một túi chị ạ. Cho chị 2 túi à chị? em gửi đấy. Em cảm ơn nhé. Ăn cho con. Ăn đi con. Ngon á. Ăn được ăn luôn bà. Bà. Sao bà đi lâu về thế nhở? Chị ơi mua bánh đi chị. Bà ơi, bà cho cháu 2 cái bánh. Bánh gì đây ạ? Bánh chuối. Chị bán cho em 2 cái. À ok. Đây của em đây. Con trả tiền cho chị. Con trả tiền cho chị. Chị xin nhá. Con cảm ơn. Ok. Em về đây. Bánh chuối cô ạ. Cho cháu cái bánh này bao nhiêu? 10.000 một túi. Dạ 2 túi à? Con này để cho bác thế. Để nó 10.000 nhá. Cái rẻ à? Đây đâu? Con cảm ơn nhá. Bà. Sao bà đi lâu thế? Sao bà đi lâu thế? Thế cháu bán hết rồi à? Vâng, cháu bán hết rồi bà. Thế bác có nhà không bà? Bác ăn thử chưa bà? Ta để bánh ở đấy rồi về bác đang bận. Thế bác gái có nhà không bà? Bà đi có một lát mà sao mặt bà buồn thế? Có phải là đi đường nắng quá không bà? Già rồi, đi một đoạn cũng mệt. Nhưng mà không sao đâu. Vâng, bà nhìn này cháu bán hết rồi này. Giỏi quá. Mai mình lại làm nhé bà nhé. Để mai ở tính sau. Cháu đừng làm việc gì nữa. Cháu khỏe rồi, đi, về đi bà. Mình ngồi đây nghỉ một lát bà nhé. Bà ơi, vừa lấy tiền bán bánh ấy. Trừ tiền dầu ăn với tiền bột đi thì cũng đủ để mua thuốc cho bà được mấy ngày nữa. Ôi, tiền thuốc để bà tự lo. Bà lấy đâu ra tiền mà tự lo? Bà uống ít thuốc lại cũng được. Bà đừng nói thế, bác sĩ dặn bà phải uống thuốc đầy đủ thì mới nhanh khỏi bệnh được bà ạ. Bà biết rồi. Bà có chuyện gì à? Không, bà chẳng có chuyện gì đâu, bà chỉ hơi mệt thôi. Bà cứ nói thật đi, từ lúc cháu thấy bà mang bánh cho bác về cháu thấy bà khác lắm. Bà gặp bác, Vâng. bác nhắc lại chuyện cháu ốm. Vâng. Cho nên là bà nghĩ linh tinh thôi. Cháu khỏe rồi bà không phải lo đâu nhá. Bà vui lên. Về thôi cháu ạ. Về còn con đàn gà qué mới lại còn con lu. Bà đi lâu bà không yên tâm. Vâng, thế mình về bà nhá, bà đỡ mệt chưa? Vâng, tôi đi về.
ơi, bà về trước đi để cháu đi vác cây chuối vừa nãy chặt về nhá. Nên bà cầm tủ về hộ cháu. Những rau thì thưa quá, mình phải đi dặm lại thôi.
Bác chuối về thì cháu thái luôn cho bà ăn nhưng mà bà đói rồi đấy. Vâng ạ. Cháu ơi, đi ghế mình ngồi này. À vâng ạ. Cháu cho bà ăn nhá.
Bà đi nằm nghỉ tí. Vâng, bà ra nhà nghỉ đi. Ờ. Để cháu. Ờ. Sao lại có một con gà sổng ra thế này nhỉ? Không biết nó ra kiểu gì. Đi vào đi, vào đây ăn nào. Bà dậy rồi à? Sao bà không cứ nằm nghỉ đi? Trời, sao con gà sống lại ra mất rồi. Vâng, vừa nay nó sổng ra, bà thử gọi nó vào không?
Bích ơi, ba cũng nhà vào chuồng rồi. Thế à ba? Ừ. Để cháu cho nó ăn. Chắc có đói quá nó ra ngoài tìm ăn đấy bà ạ. Ừ, đói quá. Thấy hôm mưa gió hỏng mất cánh cửa rồi, chắc bà cháu mình phải sửa thôi. Thế à bà? Ừ. Nó rụng ra rồi à bà? Ví dụ hết ra rồi. Vâng. Cho ít thôi nha. Vâng ạ. Có chuối rồi, cho ít sán thôi. Được chưa bà? Được rồi. Đi mình đi vào cho gà nó ăn. Sao từ lúc chiều đến giờ cháu thấy bà buồn mãi thế? Không có chuyện gì đâu. Thế bà có chuyện gì giấu cháu à? Nhìn đàn gà ăn thích nhỉ bà nhỉ? Ừ. Đi bà ơi, vào đi bà, cho gà nó ăn. Đây bà ra đi. Con bé vừa mới khỏe lại, ước mơ có một mái nhà. Con bé còn muốn trồng hoa, còn muốn làm hàng rào. Nó muốn biến nơi này thành nhà của hai bà cháu. Nếu một ngày tranh chấp xảy ra thì hai bà cháu không biết ra sao đây. Liệu bà có bảo vệ được ước mơ của cháu không? Bà chỉ mong cháu được bình yên.